rừng cây xanh lá muôn đóa hoa mai mừng đón xuân về. Vui trong nắng vàng từng đàn bươm trắng bay khắp rừng hoang, ngập ngừng bên suối nước reo quanh mình như muôn tiếng đàn. Bâng khuâng nỗi niềm sao ai đưa tiếng ca hò khoan. Anh là rừng xanh thắm, em là suối ngàn sâu, cây rừng anh làm cầu vắt ngang qua dòng suối. Khi nắng mùa xuân đến, rừng anh vang tiếng suối em, nước chảy quanh êm đềm bao ngày đêm vắng vẻ. Rừng là rừng hoa với chim ca vui tưng bừng, suối nước trong xanh sẽ bóng em và bóng anh bên nhau cùng sống với em đêm của núi rừng. Đất nước hòa bình hạnh phúc ta như mùa xuân, rừng cây xanh là muôn đóa hoa mai mừng đón xuân về. Vui trong nắng vàng từng đàn bươm trắng bay khắp rừng hoa, như loài hoa mang tình yêu em từ nơi xa xăm bầu trời. Bên trong như loài hoa mang tình yêu em từ nơi xa xăm này về, bên đời anh âm thầm trôi, âm thầm em mang nhiều đắng cay. Nâng tất trên con đường dài, ký ức hôm qua mệt nhoài, nước mắt em rơi rơi trong cơn mưa lúc anh ra đi trong một chiều thu. Tôi biết ra anh thật rồi, chỉ muốn ôm anh một lần, hay nói câu anh yêu em dù là gian dối. Khen nước như không thành lời, khe thấy con tim bồi hồi, muốn chạy anh sao vô tâm cho chỉ một câu. Vậy chi em đầy ngộ nhận, có cũng chung em đầy hiểu rằng ngày ngày tháng tháng như là trong mơ, nhưng dòng ký ức hiện về bên em. Hello, giọt mưa nào rơi thật em trên phố phường, mùi hương nào thơm thật thơm trong gió thoảng. Và em chờ anh đợi anh như đã hẹn, nghe trong đêm mưa mùa xuân lặng lẽ sang. Và trăng bấm non mùa xuân đang hé nở, nụ hoa trên cành đào phai đang hé mở. Ngày xuân đầu tiên đang gõ cửa, thì em trông anh ung dung đến thôn nhà. Kia tiếng chim chuồn hót xa vời, cánh hoa đào bỗng như người báo tin mùa xuân về. Và cánh chim mùa cũ đâu rồi, với em chỉ thấy xanh ngời là hoa mùa xuân tươi. Kia anh đến mùa xuân về.